Ngày 8 tháng 5 năm 2022 thêm 2.268 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch ngày 8 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết có 2.269 ca mắc mới COVID-19 tại 51 tỉnh, thành. Giảm hơn 1.000 F0 so với hôm qua. Đây là số mắc mới thấp nhất trong gần 300 ngày qua kể từ khoảng 10 tháng 7 năm 2021. Tính từ 16 giờ ngày 7 tháng 5 đến 16 giờ ngày 8 tháng 5, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 2.269 ca nhiễm mới. Trong đó 1 ca nhập cảnh và 2.268 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.077 ca so với ngày trước đó. Tại 51 tỉnh, thành phố có 1.529 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 338, Nghệ An 140, Tuyên Quang 135, Phú Thọ 129, Quảng Ninh 120, Yên Bái 101, Quảng Bình 97, Bắc Ninh 92, Bắc Giang 82, Vĩnh Phúc 78, Lào Cai 69, Thái Bình 65, Bắc Cạn 61, Gia Lai 55, Thái Nguyên 50, Lâm Đồng 41, Hà Nam 40, Ninh Bình 37, Nam Định 35, Lạng Sơn 33, Hải Phòng 30, Thành phố Hồ Chí Minh 30, Hà Tĩnh 30, Hải Dương 29, Bình Phước 28, Sơn La 27, Hưng Yên 27, Hà Giang 26, Hòa Bình 25, Thanh Hóa 21, Cao Bằng 19, Đắk Nông 19, Lai Châu 17, Quảng Trị 16, Bà Rịa Vũng Tàu 15, Bình Định 13, Tây Ninh 12, Quảng Nam 10, Bình Dương 10, Đà Nẵng 10, Vĩnh Long 9, Điện Biên 9, Phú Yên 8, Khánh Hòa 6, Đồng Tháp 6, Cà Mau 6, Bình Thuận 5, Đồng Nai 2, Bến Tre 2, Kiên Giang 2, Hậu Giang 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hà Nội trừ 292, Vĩnh Phúc trừ 144, Bắc Ninh trừ 61. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Đắk Nông cộng 11, Bà Rịa Vũng Tàu cộng 10, Phú Yên cộng 8. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua: 3.237 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.676.184 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 107.897 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.668.433 ca. Trong đó có 9.317.774 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.591.431, Thành phố Hồ Chí Minh 608.729, Nghệ An 482.633, Bắc Giang 385.799, Bình Dương 383.517. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày: 2.066 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.320.591 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy là 473 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 381 ca, thở oxy dòng cao SFNC 49 ca, thở máy không xâm lấn 9 ca, thở máy xâm lấn 32 ca, ECMO 2 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 7 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 8 tháng 5 ghi nhận 1 ca tử vong tại Tây Ninh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 2 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.056 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN.
tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 7 tháng 5 có 149.311 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 215.688.790 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 196.483.237 liều, mũi 1 là 71.452.664 liều, mũi 2 là 68.658.415 liều. Mũi 3 là 1.505.954 liều, mũi bổ sung là 15.241.704 liều, mũi nhắc lại là 39.624.500 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.385.055 liều, mũi 1 là 8.911.337 liều, mũi 2 là 8.473.718 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 1.820.498 liều, mũi 1.